rapidement. Et dans ces cas-là, c'est le laboratoire de prothèse qui va nous avoir déjà en amont préparé une coque qu'on va ajuster le même jour qu'on va la mettre en bouche. Là, en l'occurrence, c'était pareil, un cas un petit peu ancien, on l'avait traité en plusieurs temps. Et à la réouverture, on met en place le pilier provisoire, on vient rebaser la coque qui a été préparée par le laboratoire. Thì đây là một trường hợp mà cô thầy cũng đã làm từ khá lâu rồi. Thì ở đây là khi mà mình mở cái lên ra để lắp cái trụ ở lên trên đó, thì mình sẽ thấy là ở labo họ sẽ làm cho mình một cái trụ tạng ở phía trên và mình sẽ sửa chữa, mình có thể sửa chữa trực tiếp luôn ở trong miệng bệnh nhân và để mình thử trên miệng bệnh nhân xem sau khi mà lắp vào nó sẽ như thế nào. Puis on va attendre après, le but de la provisoire sur implant, ça va être le modelage des tissus mous jusqu'à aboutir à une situation qu'on va considérer comme stoppée, où on ne peut plus obtenir plus de remodelage et à ce moment-là on va passer à la phase de couronne d'usage. Mục đích của mình làm hình tạng ở trên implant đấy là nhằm mục đích là mình để tạo hình cái phần mô mềm ở xung quanh. Thế nên là cái phần này nó rất là quan trọng để cho kết quả về sau đó. Donc ici, vous voyez que la couronne provisoire n'est pas parfaite sur le plan esthétique, mais néanmoins, elle va jouer son rôle. Ici, c'est surtout sur cette zone-là qu'elle va nous intéresser, sur la zone gencive, même s'il faut qu'elle soit jolie, bien sûr. Mais c'est surtout sur ce modelage des tissus mous qu'on va chercher à interagir. Ví dụ như ở cái trường hợp này chúng ta có một cái phúc hình tạng ở trên răng 21, ở trên cái implant răng 21. Tuy nhiên cái phúc hình nó không phải là quá đẹp, nhưng mà mọi người nhìn thấy là cái vai trò của nó khi mà để tạo hình cái vùng mô, nhà chu mô mềm ở xung quanh cái implant nó rất là quan trọng. Et dans les revues littérature, on va en général trouver des délais qui vont s'étaler sur 2 mois et demi, 3 mois. Parfois même on trouve des délais qui vont jusqu'à 6 mois pour le modelage, vraiment avoir quelque chose qui soit stable, en sachant qu'il va continuer de toute façon à y avoir après malgré tout une maturation des tissus sur la céramique de la couronne d'usage. Nếu như mọi người xem trên một số các cái bài báo để xem cái thời gian mà mình sẽ đặt cái phúc hình tạng này là bao nhiêu, thì cái thời gian nó khá là khác nhau giữa các cái nghiên cứu. Có những nghiên cứu thì họ nói rằng 2 tháng rưỡi, có những cái thì 3 tháng và có những cái thì họ nói là đến tận 6 tháng để mà có thể đạt được một sự ổn định và không bị tái phát. Tuy nhiên thì ngoài cái chuyện đấy ra thì mình cũng phải nhớ đến một điều là khi mình làm cái phúc hình bằng sứ ở trên implant ấy, thì nó sẽ còn có một cái sự tương hợp giữa sứ và cái phần mô mềm ở xung quanh nữa, nên là nó sẽ còn có, vì nó khác với cái răng tạng mình là làm bằng nhựa, nên là nó sẽ có một cái sự tương hợp sinh học giữa cái phần sứ và cái mô lợi nữa. Thế nên là cái chuyện mình chờ ra mình lắp nó cũng mình vẫn phải kiểm tra lại khi mà mình làm trên hình thật. Et cette couronne provisoire, elle est essentielle si on veut réussir à arriver à une couronne d'usage qui s'intègre parmi les autres dents. Phụ hình tạng nó đóng vai trò rất là quan trọng trong việc là cái kết quả cuối cùng của cái thẩm mỹ của cái phần mô mềm này như thế nào quanh implant. Est-ce qu'il s'agit ici d'un cas favorable ou d'un cas défavorable d'un point de vue esthétique implantaire? Theo anh chị nhìn như cái trường hợp này là một cái trường hợp mà có những cái yếu tố thuận lợi hay là không thuận lợi khi mà mình làm implant ạ? Ở trường hợp bệnh nhân này. Favorable ou défavorable? Mọi người thấy cái này nó có thuận lợi không ạ? Hay là không thuận lợi ạ? Có được không? Favorable. Favorable. Hautement favorable. Une dent. Déjà, ça change tout par rapport à... Vous verrez rarement des cas très jolis sur 2, 3, 4 dents. Parce que là, ça devient plus compliqué, on perd souvent plus les papilles. Donc déjà, il n'y a qu'une seule dent. Trường hợp này thì nó thấy là nó khá là thuận lợi, bởi vì cái vấn đề ở đây là gì, mình chỉ tác động lên trên một răng thôi. Lên một răng thì cái việc mà tạo hình cái phần mô mềm nó khá là dễ dàng. Nó dễ hơn ở cái chỗ nào thì nó dễ hơn ở chỗ là nếu như mình làm trên nhiều răng một lúc thì nó khá là phức tạp. Et puis on a un parodonte qui est plutôt épais, donc ça aussi c'est plutôt favorable. Và ngoài ra thì cái mô nha chu ở đây của bệnh nhân nó rất là dày nữa, thế nên đây là một yếu tố rất là thuận lợi. On a des formes de dents plutôt larges et donc du coup des espaces pour les papilles et les embrasures qui sont assez réduites. Donc on n'a pas des papilles qui sont très festonnées, qui descendent jusqu'ici, où là c'est très difficile de maintenir. Donc ça aussi c'est extrêmement favorable. Và ngoài ra thì cái hình thể răng ấy nó khá là rộng. Và khi nó rộng như thế này thì những cái phần bú lợi ở giữa kẽ răng ấy nó không quá lớn.
và nó cũng không có đi sâu xuống phía dưới quá nhiều. Vì nếu mà trong trường hợp đấy cái răng mà nó nhỏ hơn ấy, thì cái phần núi lợi nó sẽ đi xuống thấp xuống phía dưới, và những cái đấy là những cái mình rất là khó để tạo hình lại mà khi mà mình làm trên phục hình. Et c'est ce qui nous permet au niveau des papilles d'avoir dans ce cas-là un résultat qui est relativement favorable parce qu'il est loin d'être parfait. Si on est très honnête, ça c'est la dent naturelle. Là c'est l'implant. Pas beaucoup, ça se fond bien dans le décor, mais on n'a pas comme c'était au début. Còn nếu mà mọi người nhìn thấy, nếu mà mọi người kỹ thêm một chút ạ, ở trên cái răng 21 là cái răng trên implant đúng không ạ, răng 11 là răng thật, thì mọi người sẽ nhìn thấy phần núi lợi ở phía xa của răng 21, tức là giữa răng 21 và răng 22 đấy, thì nó có một cái phần nó hơi bị lõm và nó hơi bị thiếu một chút. Nó khác với cả cái núi lợi giữa răng 11 và răng 12 ở phía bên này. Thì ở cái phần môi răng chủ đây, cái phần núi lợi đây nó hơi bị thiếu một tí thôi, nhưng mà chấp nhận được. Une des autres options, c'est d'enregistrer la forme de l'empreinte de la couronne provisoire et puis après de la transmettre de manière un peu plus classique. Je vous ai mis ici le cas d'une jeune patiente qui avait une agénésie de son incisive latérale droite, de sa 12. Donc il y a eu des techniques d'aménagement de l'os, vous le voyez, hein, qui ont dû être faites, comme souvent dans les cas d'agénésie. Đây là trường hợp của bệnh nhân nam, bệnh nhân này bị thiếu mất cái răng cửa bên răng 12, không có mầm răng, thiếu mất mầm răng 12, và bệnh nhân bị thiếu xương. Thì bệnh nhân đã được tiến hành phẫu thuật ghép xương và cắm implant tức thì. Pareil, cas avec une prise en charge qui n'est pas celle qu'on fait probablement aujourd'hui. On ouvre, on pose l'implant, ouais, puis il est dans le volume, puis on referme. Aujourd'hui, on ne fait pas ça. Đây là cái kỹ thuật mà ngày xưa trước đây thì thầy làm thôi, chứ còn bây giờ thì thầy sẽ không làm theo cái quy trình là ghép xương rồi cắm implant rồi lại đóng lại nữa, tức là không phải là mộtทีnhư này nữa. Mà thầy tí nữa thầy sẽ nói xem là bây giờ thì cái sự phát triển nó sẽ như thế nào. Pareil, on a une ouverture, on a une bonne maturation des tissus, on met en place notre transfert d'empreintes, on fait les empreintes et on met en place une liste de cicatrisation et on transmet au laboratoire. Thì để cái thi thứ hai, sau khi mà mình đã tích hợp xương tốt rồi thì mình lại mở ra là lắp cái transfer để mà tiến hành lấy dấu với cái chuyển dấu đấy ạ, và mình sẽ tiến hành ghi lấy dấu và chuyển đến cho labo, và sau đấy thì lắp cái trụ cái nắp liền thương vào và chuyển cái dấu này đến cho labo. Et le laboratoire nous donne une couronne provisoire. Ici, vous voyez, je parlais tout à l'heure de positionnement de l'implant. Clairement, ça veut dire quoi? C'est intéressant de voir des choses qui ne se passent pas toujours comme ça doit se passer, parce que c'est ça qui fait apprendre des choses. Ici, mon implant, il a une orientation qui était trop vestibulaire. Sinon, ça sortirait derrière. Ở đây chúng ta có một cái vấn đề về cái vị trí của implant. Đúng không? Lúc nãy ngay từ đầu thì đã nói rồi, vị trí implant của răng cửa rất là quan trọng. Và đây là hình thể cái phục hình tạm của bệnh nhân thôi. Thế nhưng mà vì cái implant này nó bị cắn ra ngoài nhiều quá, thế nên là khi làm cái phục hình tạm này cho bệnh nhân ấy, thì cái đục lỗ ở phía trên ấy, nó lại ra đúng cái phần ở phía ngoài. Mà như thế lúc nãy thầy đã nói, thầy nhấn mạnh rất là nhiều là cái trụ của implant khi mà cắm vào một răng cửa trước là phải nghiêng về phía trong. L'incisive latérale, c'est probablement une des dents les plus difficiles par sa dimension, parce qu'elle ne tolère rien. Elle est tellement petite, tellement étroite qu'elle ne supporte rien. Alors après, on a des outils pour rattraper, compenser, ça va être le cas ici. Mais ça et l'incisive mandibulaire, c'est par leur forme et leur taille de départ, elles ont une marge de manœuvre, elles nous donnent une marge de manœuvre qui est quasiment zéro. Với một cái răng cửa bên như này có thể nói là một trong những cái răng mà khó làm nhất, bởi vì là nó rất là nhỏ, nó không có cái gì, không có phần mô nào để nâng đỡ, nó cũng không có, mình không có cái gì để làm mốc cả, nó rất là bé, nên là thực sự là nó rất là khó để mà tiến hành. Et pour rebondir sur ce qu'on a montré tout à l'heure de Tirlet et Attal, c'est une toute petite latérale dans le cas de cette patiente. C'est une prise en charge qui a dû être faite en 2003 ou 2004. Je ne suis pas sûr qu'aujourd'hui on poserait un implant sur cette patiente et qu'on ne lui ferait pas un Dutch collé. Thì đây là quan điểm trước đây từ năm 2003, 2004 ấy, thì có khi là trên những cái răng cửa bên mà bé như thế này, trước đây thì họ sẽ cắm implant. Thế nhưng với cái quan điểm bây giờ khi mà kỹ thuật dán dính nó đã rất là phát triển rồi, và với cái quan điểm giống như của thầy Pierre và thầy Atan lúc nãy thầy phát triển trong kỹ thuật dán dính ấy, thì đến cái xu hướng bây giờ nếu như mà mình có những cái răng cửa bên nó nhỏ như này, người ta sẽ không cắm implant nữa mà người ta sẽ thay thế vào một cái vùng hình dán dính. Et quand on regarde des cas cliniques, c'est toujours important de savoir à quelle période ils ont été traités
et qu'est-ce qu'on avait comme notion scientifique, comme littérature à ce moment-là. Parce que c'est facile de dire, moi j'aurais pas ça, mais moi aujourd'hui non plus j'aurais pas ça, parce que j'aurais des piliers provisoires qui existaient dans la boîte, qui n'existaient pas, qui sont angulés, j'aurais pas le trou là, et puis j'aurais fait de la CFAO. Mais ça, en 2003, on n'avait pas forcément toute la marge de manœuvre qu'on a aujourd'hui. Ça c'est important de savoir. Thế nên là khi các anh chị đọc những cái bài báo hay nghiên cứu thì các anh chị cũng phải link nó với cả phải kết nối nó với cả cái thời điểm của anh chị đọc. Ví dụ một cái nghiên cứu nó tiến hành đến năm 2003, 2004 rất là cái thời điểm như thế này. Thì khi đấy cái thể điểm đen nó cũng chưa phát triển, cái thời gian dịch nó cũng chưa phát triển như bây giờ. Nhưng bây giờ thì quan điểm của người ta bắt đầu đã khác rồi và cái quan điểm điều trị nó cũng không còn giống như thế nữa. Thế nên là mình cũng sẽ phải tùy vào thời điểm mình phải xem là cái trường hợp cái ca đấy người ta làm từ cái thời điểm nào và nó ở cái thời điểm bây giờ cái phát triển là như thế nào. Còn với thầy bây giờ thầy đương nhiên là với thầy thì nó vừa cái quan điểm của thầy nó cũng sẽ phải thay đổi trong trường hợp mà chúng ta có những cái răng nó bé như thế này. Après la couronne provisoire, où est-ce qu'elle nous intéresse? Elle nous intéresse là, là, ou là si on regarde de face. C'est ça qui va nous intéresser dans la couronne provisoire, c'est la gestion des tissus mous. Et là pour l'instant maintenant on a fait le truc, on referme, c'est pas très joli, ça passe. Je dis pas que c'est pas, parce que c'est bien, si on peut ne pas l'avoir c'est mieux, mais ce qui va nous intéresser maintenant c'est de voir la gencive. Comment il va évoluer. Khi mà mọi người nhìn một cái phúc hình tạng ở trên implant ấy, thì mọi người nhìn cái gì mình cũng chẳng cần phải quan tâm đến cái lỗ thủng mà mình phía dưới mình đã đắp lại rồi. Nó cũng không quan trọng bởi vì thực ra nó chỉ là một cái phúc hình tạng thôi. Và cái mình quan tâm đấy là gì? Là cái phần ở 1/3 cổ ấy, cái tương quan của nó với cả cái phần mô lợi ở phía dưới nó như thế nào. Cái đấy là cái mình cần nhìn. Et après là on avait déjà à cette époque-là des piliers CFAO angulés qui pour la prothèse d'usage nous permettaient de rattraper les axes. Bon, avec le maquillage, quand on le fait un peu, ça passe en provisoire, c'est pas parfait mais ça passait. Et après par contre, les tissus mous, on voit qu'ils s'organisent, on voit qu'ils prennent le temps. En 2 mois et demi, 3 mois, il se passe plein de choses. On laisse faire et on verra des cas où en laissant faire, on a des résultats qui sont incroyables. Và cái thời điểm bấy giờ, cái lúc bấy giờ ấy thì thầy cũng khi mà mình làm cái phẫu hình thật cho bệnh nhân, khi mà cái mô lợi đã tốt rồi, mình làm cái phẫu hình thật cho bệnh nhân thì mình cũng thay cái phần bắt mình ở phía trên ấy bằng một cái gọi là nó có độ nghiêng, mình thay đổi cái độ nghiêng của nó để mà thay đổi cái trục của cái phần phục hình ở phía trên. Nhưng cái mình quan tâm và cái mình đạt được khi mà mình làm cái phục hình tạng đấy là cái phần mô nhan chu. Mình nhìn thấy cái phần mô nhan chu nó được tạo hình rất là tốt. Và đấy là cái mục đích của mình khi mình làm cái phẫu hình tạng. Qu'est-ce que j'aurais pu faire pour pas avoir le trou sur ma couronne provisoire? Pour pas avoir le trou sur ma couronne provisoire. Theo các anh chị thầy đã làm như thế nào để mà không bị cái lỗ giống như là trên phục hình tạng? Mày bớt đôi vấn mình. Dạ. Mày bớt đôi vấn mình. Mài bớt à? Mình có cái độ góc đi góc chuyển góc. Oui, mais sur des piliers provisoires, les piliers angulés, ce que j'aurais pu faire, en fait, je pensais à du scellé. J'aurais pu faire une couronne provisoire scellée. Comme ça, j'avais pas de trou et elle était scellée avec du ciment provisoire. Tại vì thực ra thì ở đây tôi nghĩ là thầy sẽ sử dụng những cái trụ của cái phần bắt mình ở trên là cái nó sẽ nghiêng góc rồi, nhưng ở đây thầy sẽ không sử dụng cái loại bắt vít nữa mà thầy sẽ dùng là loại gắn. Et si on fait une provisoire scellée, ben on n'a plus de trou, hein. Mais on a du ciment. Je préfère un petit trou pendant quelques mois, pas de ciment, et on sait que la gencive, on ne va pas du tout la déranger pendant sa cicatrisation plutôt que d'aller cimenter. Nhưng vấn đề khi mà mình gắn thì là gì? Tức là khi mình muốn tháo ra, mình muốn can thiệp lại nó rất là phức tạp. Thế nên là thầy sẽ chấp nhận là có một cái lỗ ở trên cái phúc hình tạng ấy, để khi mình muốn lấy ra, mình muốn can thiệp lại, mình muốn sửa chữa gì trên cái phúc hình tạng thì mình vẫn có thể làm được. Parce que là, on est sur de l'esthétique de courte durée, on va dire, et la priorité, ça va être vraiment l'esthétique gingivale pour la suite qui, elle, va devoir durer longtemps. Thế nên là đấy là cái vấn đề là, tức là trên cái phúc hình tạng thì thầy vấn đề là để cái phúc hình bắt vít, để mà trong trường hợp mình muốn sửa chữa gì ở trên cái phúc hình tạng mình vẫn có thể làm được. Và sau đó trên phúc hình cố định thì mình có thể thay đổi cái hướng góc của cái abutment để mà mình làm cái phúc hình cố định sau. Nhưng cái mục đích là gì? Có thể can thiệp lại, có thể khôi phục, có thể hình thành cái định hình cái mô nhan chu ở bên dưới. Après, il y a une alternative qui peut être intéressante quand on peut le faire, parce que c'est quand même des cas très limités, mais c'est intéressant de le savoir. C'est quand on peut utiliser la dent ancienne du patient comme dent provisoire.
Cũng có một phương pháp nữa mà mọi người sẽ thấy là có thể mọi người cũng sẽ gặp ở lên trên lâm sàng. Đấy là chúng ta sẽ làm một cái phục hình, một cái trụ tạng bằng chính cái răng của bệnh nhân. Et ça va être intéressant, bien sûr, sur la partie esthétique en termes de forme, de taille de la dent, et sur la partie tissu mou, gencive en termes de soutien, parce que c'est la dent du patient qui va assurer le soutien. Thì khi mình sử dụng chính cái răng của bệnh nhân làm răng tạm thì cái lợi ích ở đây là gì? Đấy là mình cũng sẽ hoàn toàn có thể cái phần môi nha trùng xung quanh nó hoàn toàn thích nghi, nó tích hợp ngay lập tức với cả cái răng thật của bệnh nhân, vì đấy là răng của bệnh nhân. Nên là cái định hình cái phần môi nha trùng bên dưới nó rất là đơn giản và đúng theo cái răng này luôn. Alors ici, je vous ai dit, alors en général, c'est souvent dans des cas de traumatisme qu'on a ça, parce que c'est dans des cas où on a une fracture, quelque chose où on récupère la dent du patient. Ce jeune homme-là, il a Phần fracturé. lớn những trường hợp như bệnh nhân này là chúng ta là trong trường hợp bệnh nhân bị chấn thương thì mình sẽ có lại được cái răng của bệnh nhân. Lui, il a fracturé sa 21 en jouant au foot. Il a pris un coup de tête. Đây là một bệnh nhân mà bệnh nhân bị trong lúc chơi bóng đá và bị va đập và bị gãy cái răng cửa, răng 21. Et sa dent est fracturée. Ici, on ne voit pas bien, on le verra mieux ici, mais fracturée. Ici, vous voyez ici. Và mọi người nhìn thấy cái đường gãy nó nằm ở khoảng 1/3 giữa thân răng. Là, c'est malgré tout fracturé trop bas pour faire une extraction orthodontique, une égression orthodontique. Il ne restera plus assez de racines. Và khi bởi vì cái đường gãy này khá là thấp và mình không thể nào làm chỉnh nha để mà kéo dài cái chân răng xuống được. Donc, malheureusement, bien qu'il soit jeune, il n'y a pas d'autre solution que de s'orienter vers l'implant. Et chez lui, prise en charge un peu plus récente, on s'est orienté vers une extraction implantation immédiate. Và bệnh nhân này thì khá là trẻ. Và khi bệnh nhân đang vừa mới bị chấn thương răng và gãy ngang như thế thì bệnh nhân có được chỉ định là nhổ răng và khám implant tức thì. Ça fait partie des cas où il faut aller assez vite. Ça fait partie des cas où il faut aller assez vite parce que pour l'instant, vous avez vu sur la vue clinique, il n'y a pas d'infection, mais sur la fracture, ça peut aller vite et la corticale vestibulaire, elle est très fine dans ces régions-là. Donc ça va très vite réagir avec souvent des problèmes infectieux aigus, des fistules, des choses comme ça. Trong những trường hợp như thế này thì mình phải lưu ý là can thiệp càng sớm càng tốt, bởi vì hiện tại thì vì bệnh nhân vừa bị chấn thương xong nên bệnh nhân thường chưa có một cái viêm nhiễm gì ở cái vị trí cái răng cửa này. Nhưng mình nhìn thấy trên phim bơm pin thì mình nhìn thấy là cái bản xương ngoài nó rất là mỏng. Nếu như mình không can thiệp nhanh thì những cái viêm nhiễm có thể gây tiêu xương và làm thủng những cái bản xương ngoài ở phía bên ngoài. Thì khi đấy cái việc can thiệp nó sẽ trở nên khó khăn hơn rất là nhiều. Et un des critères qui est hyper important pour la qualité d'une extraction implantation immédiate, c'est la préservation autant possible de cette corticale vestibulaire. Donc dès que ça va flamber en infection, ces cas-là, il y a des fois on dit bah non, on ne peut plus faire et ça peut se faire en quelques jours. Và một trong những chỉ định quan trọng của cái kỹ thuật là nhổ răng và khám implant tức thì đấy là mình phải bảo tồn cái phần cái bản xương ngoài này. Nên nếu mà cái bản xương ngoài này mình không bảo tồn được là mình sẽ không có thực hiện được kỹ thuật nhổ răng và khám implant tức thì. Thế nên nếu mà trong trường hợp bệnh nhân mà đã có viêm nhiễm rồi và cái bản xương ngoài nó bị tổn thương này rồi thì chắc chắn là mình không thực hiện được kỹ thuật đó nữa. Donc un des gros avantages aussi de récupérer la dent du patient dans ces cas-là, c'est qu'on n'a pas de délai de laboratoire parce qu'elle est déjà faite. Nên ưu điểm khi ở trên cái ca này là mình có thể lấy lại cái răng của bệnh nhân mà khi mình nhổ ra rồi mình sẽ giữ lại cái phần thân răng. Và như thế thì mình không có mất thời gian là phải gửi cái răng cho labo để làm răng tạm nữa, mà mình có ngay lập tức cái răng tạm cho bệnh nhân ngay sau khi bệnh nhân khám implant. Donc je dis pas qu'on peut tout le temps, mais quand on peut, ces patients-là, si eux ils donnent le feu vert, on essaie de les traiter dans la semaine. Vậy nên ở trên những bệnh nhân như thế này mà đương nhiên là không phải trong trường nào cũng được thuận tiện như vậy, nhưng mà phần lớn những trường hợp mà như thế này thì chúng ta rõ ràng là hoàn toàn khi có tín hiệu xanh, tức là chúng ta hoàn toàn có thể điều trị cái ca này trong vòng 1 tuần thôi. Chúng ta làm rất là chúng ta có thể làm ngay lập tức cho bệnh nhân. Mais si ça arrive le vendredi avant que je parte au Vietnam pour une semaine, ça veut dire qu'il y a des risques que la fois d'après, quand on le revoit, on puisse plus faire une EI parce que ça peut aller vite. Vì nếu chỉ chậm trễ, nếu như bệnh nhân này phải đến chậm với mình trong khoảng 1 tuần thôi á, thì có khi là cái biến chứng nó đã khác rồi. Ví dụ đây thầy bệnh nhân mà đến vào thứ 6 và trước khi thầy bay Việt Nam mà đến 1 tuần sau thầy về là chắc chắn là thầy không làm được kỹ thuật khám implant tức thì nó nhổ răng khám implant tức thì nó vì khi này cái biến chứng của bệnh nhân nó đã đi sang có thể là nó gây viêm, nó đã có áp xe, nó đã có biến chứng ở đây rồi, mình không làm được nữa. Donc
lui, la prise en charge, ça a été extraction de la dent, vous voyez, hein, fracture, il n'y a pas de souci. Mise en place de l'implant immédiatement. Je ne rentre pas ici dans les détails de l'intervention, on reviendra sur tout ça après. Malgré tout, avec déjà, on voit de petits tissus, même si on avait pas mal au début, on épaissit quand même un peu plus, évidemment, il y aura un comblement osseux aussi. Bệnh nhân này được tiến hành về kỹ thuật chi tiết thì thầy sẽ nói sau. Nhưng ở đây mọi người nhìn thấy là cái răng này được nhổ ra và cắm implant tức thì, mà mặc dù kèm theo đấy thì cái phần mô nha chu ở xung quanh ấy, thầy vẫn tiến hành ghép mô liên kết ở cái vị trí răng này nữa, và cộng thêm với là thầy vẫn phải ghép xương thêm. Et ensuite, le plus long, c'est ça. Le plus long, c'est la phase prothétique dans ces cas-là. La phase chirurgicale, ça prend du temps. Ça prend beaucoup de temps. Nhưng mà cái giai đoạn cắm implant ấy, nó và ghép xương cũng như là ghép mô liên kết ấy, nó cũng không phải là cái giai đoạn lâu nhất, mà cái phần lâu nhất là chính là cái phần này. Bởi vì là mình làm trên cái răng thật của bệnh nhân. Nếu như cái phần kia lâu 1 thì cái này phải lâu gấp 2-3 lần. Et nous, on n'a pas de laboratoire de prothèses dans les cabinets. Je ne sais pas si ça se fait au Vietnam ou pas beaucoup. Nous, malheureusement, c'est vraiment des structures qui sont à part. Ở Pháp thì có một cái hơi khó, đấy là họ không có labo ở ngay ở phòng khám. Thế nên là và cái việc mà vận chuyển giữa labo và phòng khám đôi lúc nó hơi phức tạp. Ça veut dire que soit il faut l'envoyer et qu'on en a pour au moins 4 heures, parce que ça va aller 3 heures, mais ça peut difficilement faire moins. Soit on s'y colle. Và bởi vì là ở labo họ đến được phòng khám thì có thể mất 2-3-4 tiếng. Rồi thế nên là ở đấy thầy sẽ tự làm phòng khám đúng không? Thầy sẽ tự làm răng tạm cho bệnh nhân. Donc en l'occurrence, voilà, en général on sort du bloc, on va s'occuper de ça, il y en a pour honnêtement bien 20 minutes, 25-30 minutes, c'est une fin. Si on veut que ce soit bien, ça peut prendre du temps. Và khi mà mình tiến hành phẫu thuật xong rồi thì mình cũng phải mất khoảng tầm nửa tiếng để mà làm cái phụ hình này cho bệnh nhân nữa. Et le patient, une fois qu'il ressort, il a donc sa mutilation conjonctive qui a été faite, et puis son pilier qui est ajusté en bouche. Sur le plan esthétique, on ne peut pas faire mieux, c'est sa dent. Và đây là hình ảnh bệnh nhân sau khi mà đã được lắp răng tạm, và là cái răng tạm này chính là cái răng của bệnh nhân luôn. Và đương nhiên mình không thể nào làm đẹp hơn như thế này rồi, bởi vì cái răng đấy chính là răng của bệnh nhân. Et sur le plan des tissus mous, on ne peut pas faire mieux non plus, c'est sa dent. Ça fait un bouchon qui est pile poil ce qu'on avait avant, donc on ne peut pas avoir mieux. Và trên kể cả cái răng, kể cả phần mô nha chu ở xung quanh nữa, mình cũng không thể nào làm tốt hơn, mình không thể nào tạo hình nó như thế nào đấy, bởi vì đây là răng của bệnh nhân và trước đây nó vẫn như thế rồi, bây giờ mình cứ giữ nguyên như thế thôi. Là on revoit, voilà, ça c'est la situation clinique à un mois, vous voyez que Sau 1 tháng ạ. il reste une petite trace du point qui a été déposée, mais à part ça, c'est quelque chose qui se fonde dans le décor. Donc c'est une solution qu'il faut, c'est pas tous les jours, mais il faut y penser parce que quand on peut le faire, c'est idéal. Và mọi người nhìn thấy là sau 1 tháng thì cái việc lành thương nó diễn ra rất là hiệu quả, và cái phần mô lợi ở xung quanh cũng như là cái răng là răng của bệnh nhân rồi, thế nên là mọi thứ đều rất là tốt. Và đương nhiên là không phải trường hợp lâm sàng nào mình cũng làm được như thế này, nhưng mình phải có một ý tưởng trong đầu để nếu một ngày mà mình có bệnh nhân như vậy thì mình biết là mình có một cách để có thể làm cho bệnh nhân, bởi cái kết quả nó rất là tốt. Là, si vous êtes le correspondant qui va faire la prothèse, et quand on vous dit maintenant c'est à toi de faire la couronne, c'est difficile parce qu'en fait c'est lui qui devient celui qu'on est souvent nous quand on doit mettre une dent provisoire à côté. Là, il intervient à un moment où le challenge esthétique pour lui, il est encore plus difficile que quand il y a une dent provisoire où il y a toujours des petits défauts, elle est un peu vieillie. Là, c'est vraiment chaud. Và bây giờ nhiệm vụ còn lại là của cái người làm phục hình, là bây giờ mình chuyển cái này cho bác sĩ phục hình và nói là đây bây giờ làm nốt đi, bây giờ làm cái phục hình mà phải giống đẹp như thế này, đẹp hơn thật. Và bởi vì nếu như giả sử bệnh nhân cái ông phục hình thì ông mới làm một cái răng tạm cho bệnh nhân thì có thể là nó sai chỗ này sai chỗ kia, ông mới sửa, nhưng để mà ông ấy copy lại toàn bộ cái răng này một cách chính xác thì lúc này sẽ thực sự là một cái thử thách với cả các của Sur le plan d'aménagement des tissus mous, avec là on a quelque chose qui est bien, qui est épais, qui est bien mature, qui a été donné par la provisoire. Sur le plan esthétique, honnêtement, c'est condamnable, mais ce sera toujours moins bien que c'était sa dent. On fera toujours moins bien que sa dent. Après, la question qui peut se poser, qu'on s'est posé vraiment, c'est est-ce qu'on ne pourrait pas dire qu'on garde ça en définitif finalement?
Definitive la dent. La dent provisoire qu'on avait fixée, la dent d'ancienne dent qu'on avait fixée nous-mêmes, pourquoi on ne pourrait pas finalement dire bah, c'est ça qui va. Cái răng và sau đó thì bệnh nhân được tháo cái khung hình tạm ra và để lắp cái khung hình thật. Tuy nhiên và mọi người thấy là cái phần lợi được mà nó cũng đã rất là dày, nó cũng đã rất là tốt. Nhưng mà cái phần cái trục khung hình cố định ấy, thì đương nhiên là nó sẽ không có được đẹp như là cái răng thật của bệnh nhân dùng. Thế nên là câu hỏi đặt ra là liệu có thể giữ cái răng đấy của bệnh nhân để làm khung hình cố định luôn cho bệnh nhân hay không? Le problème il est quand même lié à la jonction qu'on va établir entre la dent et le pilier, le vieillissement dans le temps. Franchement, on s'est posé la question plusieurs fois et la prothésiste elle a dit même si c'est moi qui le fais, ça sera jamais aussi bien que si on fait une céramique de A à Z en termes d'unité dans la reconstruction, ce sera un peu plus fragile. Donc on passe quand même sur des couronnes d'usage. Nhưng mà mình biết là nếu như mà để giữ cái răng thật đấy mà làm mình cố định mãi cho bệnh nhân thì thực ra cũng rất là khó, bởi vì là mình biết là có cái sự kết nối giữa cái khung hình này với cả cái phần bắt ở bên dưới, rồi cộng thêm với cả những cái răng nó cũng sẽ thoái hóa, rồi những cái khớp nối nó cũng sẽ không có được tốt. Thế nên là kiểu gì mình cũng vẫn phải làm phụ hình cố định theo kiểu kia. Và thầy cũng đã đặt câu hỏi ra rất là nhiều lần, cũng như là đặt câu hỏi để cho cái người kỹ thuật viên ở xưởng ở labo ấy xem liệu mình có thể làm như thế hay không. Nhưng họ nói là thực sự là làm như thế nó sẽ không có được đảm bảo về lâu dài, nó sẽ không có tốt được cho bệnh nhân. Après, avec le positionnement de l'implant, il est aussi très palatin. Và mọi người để ý là cái vị trí cái implant nó rất là lùi phía sau ạ. Et vous le retrouvez sur le pilier. Ça, c'est la paroi vestibulaire du pilier. Le trou, il est vraiment déjà sur le pilier, il est derrière. Donc, on a de la place pour la céramique pour le prothésiste. Và trên cái attachment ấy thì mọi người nhìn thấy là gì, cái mặt phía ngoài và cái lỗ nó đã ở phía sau cái mặt phía ngoài này, nó khá là sau rất là nhiều, và đấy là cái vị trí để mà mình giấu cái lỗ này đi ở trên khi mình làm phụ hình cố định. Và người phụ hình ở labo họ có cái khoảng để mà họ làm được cái phụ hình cố định này cho bệnh nhân để tạo hình cái phụ hình cho bệnh nhân. Alors on l'a dit, après on s'embête à faire des provisoires pour sculpter tout ça et avoir quelque chose qui soit bien. Une des difficultés, ça va être après de transmettre cette information-là pour que quand on va faire notre couronne d'usage, on ne perde pas tout le bénéfice et qu'on ait enregistré cette information-là. On va voir comment transférer vraiment notre profil d'émergence de manière à ce que sur la couronne d'usage, on en tire le bénéfice. Và một cái vấn đề nữa mình sẽ phải tính đến đấy là làm thế nào mình có thể chuyển được toàn bộ các cái thông tin cũng như hình thể của phần mô mềm này sang cái cấu và gửi đến cho labo, bởi vì thường mình muốn ghi lại tất cả những cái này để làm sao mình copy được hết những cái thông số này và làm trên cái khung hình thật của phụ hình cố định cho bệnh nhân để có thể giống với cái răng thật nhất có thể. Thế nên thầy có thể sẽ nói về các kỹ thuật lấy dấu. Il y a une technique qui a été décrite par Nicolas Céliane de solidarisation en dehors de la bouche du patient de la couronne provisoire qui a été réalisée avec une réplique d'implant. Đây là một kỹ thuật mà đã được đề xuất bởi một cái ông bởi một cái ông tên là Elian. Thì cái kỹ thuật này ông ấy sẽ là cố định cái khung hình tạm vào cái chuyển dấu ở ngoài miệng của bệnh nhân. Et une fois que ça c'est fait, on va mettre du coutil, du silicone, mettre en place dedans l'ensemble de manière à avoir dans le silicone notre profil d'émergence qui va se marquer. Và tiếp theo ông sẽ nhúng cả cái khối này, tức là cái chuyển dấu này, cái phần profil, cái phần răng tạng của bệnh nhân này, và nhúng hết vào trong silicone đặc. Và trong silicone đặc sau đó thì đợi và ghi dấu lại toàn bộ cái hình thể của cái phần này ở trong silicone đặc. Une fois que ça c'est fait, on va mettre notre transfert d'implant là-dedans et mettre de la résine ensuite tout autour pour qu'elle vienne se fixer sur le transfert d'implant. Et ce transfert d'implant, il est exactement le profil d'émergence de la couronne provisoire qui a été mise en place. Tiếp theo mình sẽ cho cái phần nhựa nó xung quanh, nó bám xung quanh luôn cái phần chuyển dấu này, cây transfer này, và nó ghi lại toàn bộ cái chính xác cái phần profil, cái bề mặt của cái phụ hình thờ, của phụ hình tạng của bệnh nhân, và y xì như trong miệng thôi.
composite cũng được. Si bien qu'après, quand on met en place, on sort, on met en place cette patient et on a quelque chose qui vient. C'est pas le matériau d'empreinte qui va venir dans cette zone-là, sinon on sait tous que dès qu'on enlève un capuchon de cicatrisation, dès qu'on enlève une couronne provisoire, et c'est vrai quand on fait une empreinte sur une dent, hein, les coordonnées de rétraction, quand on les sort, on sait qu'il faut aller très vite. C'est exactement pareil pour la gencive au niveau simple. Và khi đó thì mình sẽ có một cái khối, mình nhấc ra là mình sẽ có một cái khối, nó sẽ có nguyên luôn cái hình thể của phần mô nha chu ở xung quanh mà nó giống như cái răng tạng. Và khi đấy thì mình có thể lắp một cây chuyển dấu này vào trong miệng bệnh nhân và tiến hành lấy dấu. Bởi vì nếu như mà không, bởi vì cái này nó giống như là khi mình lấy dấu mà mình đặt chỉ có lợn thế, thì nói là gì, mình lấy cái chỉ có lợn ra mình phải làm rất là nhanh, bởi vì cái lợn nó sẽ đàn hồi, nó sẽ thay đổi hình dạng. Nên là cái này nó sẽ giúp là ổn định cái hình thể mô lợn và sau đó mình lấy dấu y xì bên trong. Et vous le voyez à quel point ça va vite quand vous enlevez, quand vous enlevez une vis de cicatrisation. Est-ce que tout le monde qui fait de la prothèse implantaire déjà? Đây mọi người, thầy hỏi là những ai làm phụ hình trên implant ạ? Thì giơ tay ạ. Donc vous êtes peu nombreux pour l'instant. Alors vous verrez quand on fait de la prothèse implantaire, quand on enlève la vis de cicatrisation, si on l'enlève même 5 minutes, hein, quand on la remet, le patient il a mal parce que la gencive s'est déjà fermée et dès qu'on la remet, ça va de nouveau comprimer, pincer un petit peu. Ça va très très vite. Giống như là khi anh chị mở cái healing lên ấy, và chỉ sau 5 phút thôi, anh chị lắp lại cái healing đấy thì nó sẽ cái mô lợn nó đã co lại rồi, và khi mình lắp lại là bệnh nhân đã cảm thấy là hơi đau và hơi khó chịu rồi. Thế nên là cái sự đàn hồi của mô lợn nó rất là nhanh, nó diễn ra rất nhanh. Nếu như mình không có cái phần định hình như thế này ấy, thì khi mình lấy dấu mình sẽ bị sai. Je vais vous montrer une petite vidéo qui permettra aussi d'être. Thầy cho mọi người xem một cái video để các anh chị có thể dễ hiểu hơn. On connecte donc la couronne provisoire dans sa réplique d'implant. Đây ạ, mọi người nhìn thấy là mình sẽ lắp cái phụ hình tạng này lên trên cái cây chuyển dấu.